Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chị gái tôi đăng một bài đăng kỳ lạ trong vòng tròn bạn bè. Chó đen mọc vảy trắng, giếng thịt chớp ngàn con mắt, người không thoát khỏi núi Ai Lao. Chưa đầy nửa phút sau, chị ấy lại đăng một bài lên vòng bạn bè, đừng cắt đứt sợi chỉ âm dương. Địa điểm hiển thị là núi Ai Lao ở Vân Nam. 2 tháng trước, chị gái tôi đi dạy ở Vân Nam. Điểm đầu tiên là phía tây bắc chân núi Ai Lao, một ngôi làng nhỏ tên là Đa Cát. Mọi thứ đều bình thường. Cho đến một ngày trước, chị ấy đã đăng lên trong vòng bạn bè bài đăng kỳ lạ này. Lúc đó tôi còn bình luận một câu, bữa trưa ăn trùng nấm độc rồi hay gì, nhưng chị ấy không trả lời tôi. Và chưa đầy nửa phút sau, chị ấy lại đăng một bài đăng lên vòng bạn bè, đừng cắt đứt sợi chỉ âm dương. Sợi chỉ âm dương, tôi đọc xong liền đầy mơ hồ. Nhưng tôi có linh cảm xấu. Trong lúc vội vàng, tôi đã gọi điện thoại cho chị ấy, nhưng không ai trả lời. Tôi lập tức chạy đến nơi đồng cảnh sát địa phương. Cảnh sát mặt ủ rũ. Vân Nam vốn không có làng Đa Cát, và đăng ký hộ gia đình cho thấy bạn là con một. Lấy đâu ra mà có chị, con trai duy nhất, làm sao có thể? Anh xem đây là WeChat của chị gái tôi. Chị ấy cũng đăng 2 bài đăng kỳ lạ lên vòng bạn bè. Cảnh sát nhìn vào điện thoại và nhìn tôi. Tôi nhìn vào màn hình điện thoại di động. 2 bài đăng trên vòng bạn bè đó đã biến mất. Giao diện điện thoại di động hoàn toàn không phải là trang chủ WeChat mà là trang chủ của tôi. Tôi nhanh chóng vuốt điện thoại di động, nhưng làm sao cũng không tìm thấy WeChat của chị gái tôi. Đã nói rồi lần sau không được như vậy nữa. Cảnh sát lạnh lùng đánh tôi một cái. Không cần phải giả vờ nữa. Một cơn lạnh thấu xương ập đến với tôi ngay lập tức. Tôi gọi điện thoại cho người quen để cố chứng minh. Nhưng mẹ lại nói với tôi là tôi không có chị gái. Về đến nhà, quần áo mà chị gái để ở nhà, giấy khen khi đi học, ảnh chụp chung, mọi thứ đã biến mất. Giống như cả thế giới này đã xóa sạch mọi dấu vết của chị ấy. Vài ngày sau, tôi đang tìm kiếm bằng chứng cho thấy chị gái tôi đã từng tồn tại. Nhưng càng tìm kiếm càng tuyệt vọng. Tôi thậm chí còn nghi ngờ rằng có phải là tôi bị bệnh tâm thần rồi, và người chị là do tôi tưởng tượng ra. Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại, sâu chuối lại tất cả các chi tiết. Ngoài ngôi làng Đa Cát không tồn tại, thông tin quan trọng nhất đó là 2 bài đăng trong vòng bạn bè mà tôi nhìn thấy. Chó đen mọc vảy trắng, giếng thịt chớp ngàn mắt, con người không thể thoát khỏi núi Ai Lao, đừng cắt đứt sợi chỉ âm dương. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi quyết định đi Vân Nam một chuyến nữa, bởi vì tất cả các manh mối đều dẫn đến một nơi, núi Ai Lao. Những lúc đó tôi không biết rằng tương lai nó chính là cơn ác mộng bao phủ cả đời tôi. Núi Ai Lao là khu vực cấm nổi tiếng đối với người trong nước. Hầu hết trong khu vực là rừng nguyên sinh dày đặc, sương mù quanh năm. Theo thông tin tôi kiểm tra, chân núi Ai Lao phía tây bắc cũng là vị trí của ngôi làng Đa Cát, là vùng đất rộng lớn không người. Tôi đã thuê một chiếc xe để đi đến núi Ai Lao. Anh tài xế à, xung quanh núi Ai Lao có ngôi làng nào tên là Đa Cát không? Chưa từng nghe. Tài xế lắc đầu. Chàng trai trẻ, cậu đi chân núi phía tây bắc làm gì? Nơi đó rất ác độc. Anh tài xế, cái này có nghĩa là gì? Khoảng 3-4 năm trước, tôi có một người bạn cũ đi vào đó để lấy thuốc. 5 người đi vào, chỉ có một mình hắn trở về. Tài xế thở dài. Trong lòng tôi cả kinh, là gặp chuyện ngoài ý muốn sao? Không ai biết chuyện gì đã xảy ra với họ. Người bạn cũ kia của tôi khi ra ngoài thì đã điên rồi, hỏi cái gì cũng không được. Chưa tới 3 ngày, toàn bộ thịt trên cơ thể đều biến mất, giống như bãi bùn đen vậy. Nói đến đây, anh ta như sợ hãi. Sau đó ngôi mộ chôn anh ta không chỉ nứt, ngay cả thi thể trong quan tài cũng không thấy đâu cả. Lúc đó có người đi ngang qua, nói nhìn thấy một con bướm đêm đen lớn ra khỏi mộ. Nghe vậy đột nhiên tôi toát mồ hôi lạnh. Có gì lạ ở nơi đó không? Kỳ lạ ở nơi đó? Tài xế nghĩ đi nghĩ lại một lúc. Chuyện này chính là hắn khi đó mỗi ngày đều quỳ lạy nữ oan nương nương, khấn rằng muốn quay về ngôi làng thần thánh gì đó. Làng thần thánh, đó là nơi nào? Mãi một lúc cũng không thấy tài xế trả lời. Thế là tôi nghiêng người về phía trước, giơ tay vỗ vai tài xế. Ngay lập tức tôi nhanh chóng rút tay lại. Cái chạm trên vai lạnh và dính, giống như có gì đó đang di chuyển. Mùi hôi trong không khí. Ngay lập tức tôi cảm thấy một cơn đau khủng khiếp trong cơ thể mình. Khi mở mắt lần nữa, xung quanh là rừng nguyên sinh rộng lớn. Cách đó không xa là một ngôi làng nhỏ. Ở lối vào làng có một tảng đá lớn, bề mặt phủ đầy rêu xanh. Trên đó mơ hồ viết 3 chữ thôn Đa Cát. Tôi sửng sốt. Không phải vừa rồi còn ở trên taxi sao? Giáo viên Tống đã về rồi. Bên tai đột nhiên truyền đến tiếng cười như chiếc chuông bạc. Một cô bé buộc tóc đuôi ngựa chạy tới, ôm đùi tôi. Rất nhanh sau đó có rất nhiều trẻ em chạy ra. Mỗi một khuôn mặt đều tươi cười, ngây thơ bao quanh tôi. Giáo viên Tống đã về. Tiếng cười liên tục vang vọng khiến tôi hơi chóng mặt. Tại sao chỉ có người ở ngôi làng nhỏ này còn nhớ về chị tôi? Vô số câu hỏi dồn về phía tôi. Ta không phải là giáo viên Tống của các con. Lúc này một ông già tóc bạc đi tới. Là giáo viên Tống sao? Các người nhầm rồi, tôi là em trai của giáo viên Tống Giao. Tên tôi là Tống Tiêu. Vậy à, sao giáo viên Tống đã đi? Gần 1 tuần rồi. Trẻ em trong làng gây náo loạn muốn có giáo viên. Tôi đến đây là để tìm chị tôi. Chị ấy mất liên lạc rồi, không tìm thấy chị ấy đâu cả. Giáo viên Tống sẽ trở lại thôi.
Giáo viên Tống thường xuyên rời đi, nhưng mỗi lần thì sẽ cách một thời gian lại trở về làng. Không có ngoại lệ. Thường xuyên như vậy. Lần trước chị ấy đi bao lâu? Chắc là hơn 1 tháng. Không nhớ nữa. Dù sao cũng trong khoảng 2 tháng chị ấy không nói mình đi làm gì sao? Ông già lắc đầu không nói. Hai bên rơi vào một khoảng im lặng ngắn ngủi. Sau đó ông già nói trước. Cậu là em trai của giáo viên Tống. Chắc cũng là sinh viên đại học. Nếu không thì hãy ở trong làng trước, chờ cô ấy trở về. Những ngày này, hy vọng cậu có thể giúp dạy học cho những đứa trẻ. Với tư cách là thôn trưởng thay mặt cho tất cả dân làng, tôi cảm ơn cậu. Bọn trẻ nhìn tôi nghĩ một lúc rồi đồng ý. Tôi đến đây bằng cách nào đó, phải có một bí mật nào đó. Tôi chỉ đến làng chưa được nửa ngày. Tôi biết có gì đó không ổn, có quá nhiều điều kỳ lạ trong ngôi làng này. Ví dụ như con chó đen lớn của nhà trưởng thôn. Lần đầu tiên nhìn thấy con chó đen lớn đó, trong đầu tôi không tự chủ được xuất hiện bài đăng trong vòng tròn bạn bè đó. Chó đen mọc vảy trắng, giếng thịt trước màn mắt, con người không thể thoát khỏi núi Ai Lao. Chỉ là con chó đen này lông mượt mà và sáng bóng, ngay cả một sợi lông trắng cũng không có, chứ đừng nói đến vảy trắng. Điều kỳ lạ duy nhất là nó không sủa. Cho dù nhìn thấy tôi là người ngoài thì nó cũng không sủa, chỉ cúi đầu thấp xuống, hai con mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Cảm giác này rất khó chịu, làm cho lưng tôi ớn lạnh. Nhưng lại có cảm giác rất quen thuộc, chỉ là nhất thời không nhớ ra được. Ngoài ra còn có bức tường bên ngoài của mỗi ngôi nhà ở đây. Tất cả đều vẽ hình của nữ A và Phục Hy đang ân ái, đôi rắn dài quấn vào nhau kéo dài xuống đất, giống như chuỗi xoắn kép không có kết thúc. Đây là một cậu bé mặt đỏ tự xưng là Nhị Trụ đang chạy tới. Anh có thấy con gà trống lớn của nhà em không? Tìm nửa ngày cũng không tìm thấy. Tôi ngại nói chuyện, cuối cùng vẫn lắc đầu. Nhị Trụ thở dài rời đi. Nhìn Nhị Trụ đi xa, tôi trở về nhà thôn trưởng, tiếp tục thu xếp đồ đạc của chị gái tôi. Ngay lúc này, một cuốn sổ cũ đã thu hút sự chú ý của tôi. Lấy ra xem qua phát hiện là chị gái tôi viết nhật ký. Nhưng ngay khi tôi nhìn thấy trang đầu tiên, mồ hôi lạnh bao phủ toàn thân tôi. Thời tiết đẹp, nhị cẩu bị chó ăn rồi. Mẹ nó rất vui.